sẽ có những ngày hoài niệm tìm em. Không thể thở vì nỗi nhớ này quá lớn. Sao tôi ghét ai quay phim mà nếu không có ý đồ mà nó để 30 hình trên giây lắm nha. Coi khó chịu dễ sợ luôn. Cái MV nữa quay nó set 30 hình trên giây nè, 29 hình trên giây nè. Để 25 hình trên giây nó mới ok chứ. Học cách buông bỏ thói quen thay vì cầm lên, càng đắm đuối mặt quá khứ thay vì lẩn trốn. Anh cứ nghĩ là cứ nghĩ tay trong tay theo từng làn máy bay, khắp chốn phiêu du đi với nhau một đời. Gió cát phong ba chẳng ai đường xa, chẳng biết khi nào và tại vì sao chuyện tình chúng ta trôi vào dòng sông lãng quên. Cháy ra khơi mãi chơi vơi, rồi cũng đã đến lúc phải xa và xa. Cuộc tình chúng ta cũng đã trở thành đôi ngả. Mà phải hiểu là một người Nhân Hưng mà để sáng tác cái bài này, tức là anh đã phải học tập với trẻ rất là nhiều luôn á. Anh kiểu thay đổi cách hát luôn, nghe nó rất là hiện đại, rất là thức thời nha các bạn. Anh sẽ trái, em sẽ phải, mất nhau mãi mãi. Và cũng đã đến lúc phải trốn thật sâu, mỗi người một nỗi đau riêng tư không ai giống nhau. Hãy quên thôi lời hứa chúng tôi đã phai rồi. Trái rẽ trái rẽ trái, có phải là anh đang say đang say? Là tay ly rượu cay ấy, là tay mơ nhà ấy đang pha từ mai. Phải rẽ phải rẽ phải, có phải là ai chia tay cũng như vậy? Hay chỉ mình anh còn mãi nhớ mong em từng ngày. Frankie, anh sẽ hôn em như là cách em hôn quá khứ. Chạm môi lên chiếc nhẫn nơi ngón áp út ngay đầu em đeo. Những bức hình liệu em đủ can đảm xóa chứ? Nhưng anh vẫn trân trọng em như cách em học yêu những vết sẹo. Và anh cũng thắc mắc khi đến cuối ngày em sẽ nhớ ai. Hay học cách một mình, không phải ai cũng vì em ở lại. Ta có thanh xuân rạng. Lyric bài này của Freaky không hay. Lyric đơn giản quá. Người đã vẽ lên da thành hình mực đỏ. Cả anh và em xin hãy vui vì đã tạo nên hành trình rực rỡ. Em cũng chọn cách rẽ trái, riêng anh thì vẫn dậm chân. Vì nhận ra điều lẽ phải, anh chẳng là điều em bận tâm. Em hòa vào đời hy vọng một bức tranh lấp đầy tương lai anh. Anh ở lại chỉ để nước mắt em lấp đầy xuống môi xanh. Chẳng biết khi nào và tại vì sao chuyện tình chúng ta trôi vào dòng sông lãng quên. Cháy ra khơi mãi chơi vơi, và rồi cùng đến lúc phải xa và xa. Cuộc tình chúng ta cũng đã trở thành đôi ngả. Anh sẽ trái, em sẽ phải, mất nhau mãi mãi. Và rồi cùng đến lúc phải trốn thật sâu, mỗi người một nỗi đau riêng tư không ai giống nhau. Hãy quên thôi lời hứa trên môi nó phai rồi. Trái rẽ trái rẽ trái, có phải là anh đang say đang say? Tại ly rượu cay hay là tại bài nhạc ấy đang pha từ mai? Phải rẽ phải rẽ phải, có phải là ai chia tay cũng như vậy? Hay chỉ mình ai còn mãi nhớ mong em từng ngày? Có lẽ anh sẽ. Bài này hay mà, bài này hay á. Anh sẽ trai, em không sẽ làm chuyện phải, không gì thôi nên là người biết á. Bài này ngày xưa, bài này là mấy bạn 2000 chắc không biết đâu, mà mấy bạn 8x 9x mới biết. Bài này tôi mê bài này mấy bạn, mê cực kỳ luôn nè. Bài này 17 năm trước. Ai biết bài này không? Trước. Thật ra bài này lâu hơn á, bài này phải 20 năm trước á. Làm sao phía giữa thế giới lòng ai đang trong mong được yêu sẽ yêu và mãi yêu.
vì quanh tôi bao tình nhân đã không yêu thật lòng, chỉ yêu nhau qua ngàn lời nói. Làm sao biết con tim ai, một khi tôi yêu ai, người đó chỉ mang hình bóng tôi. Giờ làm sao để được nghe tiếng yêu thương chân thành, làm sao hồi xưa đó tôi nhớ luôn, lúc này là trường cấp 2, tôi thích nhỏ kia, nó không thích tôi buồn các bạn, giờ nghe bài này nghe hoài, tôi nghe từ năm này qua năm nọ luôn. Và tôi cũng đã chứng kiến bao người tôi quen chỉ mang gian dối. Giờ đây con tim trong tôi chẳng thể tin ai yêu tôi và chẳng dám nói yêu mỗi người. Rằng không yêu thương ai cũng chẳng mong ai yêu mình, để con tim tôi không phải khổ đau. Hầm mong mãi sau khi yêu tình nhân sẽ biết quy ra niềm hạnh phúc khi ta đang có để trao tròn chữ yêu. Không ngày xưa MV gì không có nội dung, để những ai mong yêu cứ ngồi hát rồi khóc đi đi gì không có nội dung gì trên. Biết mê gái rồi bạn ơi. Bà này xưa nghe ghiền lắm, hồi xưa karaoke vô là bấm karaoke bà này hoài luôn á. Làm sao biết giữa thế giới lòng ai đang trong mong được yêu, sẽ yêu và mãi yêu. Trời ơi cấp 2 mới biết buồn, lên cấp lên ra trường là biết buồn nữa đâu, cấp 2 cấp 3 mới biết thất tình mới biết buồn. Trời ơi tình yêu tuổi đầu đời mà.